Ở chỗ này mình hàn cái kệ tủ đồ nghề để hàn cái ngày mai nhờ ngày mai đi chụp hình cưới cho khách nên là không làm được, để tranh thủ ban đêm để sẽ làm cái kệ này hàn sơ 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 một số này. Mấy thằng bạn nó gọi công trình thiết kỷ vì làm còn tuần chưa xong nữa, bận quá.
Đây thì mình làm cái tủ đồ nghề để để cái dụng cụ cho cái việc hàn thôi, cái tủ chuyên về đồ hàn thôi, thì nó cần thiết mình cất đồ khi mình mất hoặc là khi mình hàn đó. Đây mình cái kệ dưới mình để máy hàn, cái kệ trên để cái như máy khoan, máy cắt, cái mài, thì để lúc mình làm thì dễ kiếm vào nước mình kiểm tra đồ nó dễ hơn. Thì ra nó tiến hành làm cái công trình phải nửa tháng xong.